Chào mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Chúng ta sẽ cùng lao ngay vào một câu chuyện trinh thám vũ trụ cực kỳ kịch tính. Một bí ẩn đang thực sự bẻ cong mọi quy tắc vật lý mà chúng ta từng biết và thách thức hoàn toàn những gì con người hiểu về vũ trụ bao la này. Bắt đầu luôn nhé! Thử tưởng tượng một con số có thể phá vỡ mọi giới hạn của tâm trí. 612. Chính xác hơn là 612 km/một giây. Mọi người nghe không nhầm đâu. Đây không phải tốc độ của một hạt bé xíu trong phòng thí nghiệm, mà là vận tốc kinh hoàng của một ngôi sao đã chết, đang găm thẳng qua dải ngân hà của chúng ta giống như một viên đạn khổng lồ vậy. Để dễ hình dung một chút nhé, với tốc độ đó, nó có thể bay từ đầu này đến đầu kia của một lục địa trên trái đất chỉ trong đúng một cái chớp mắt. Thực sự không thể tin được, nó hiện đang giữ kỷ lục là một trong những vật thể nhanh nhất mà con người từng phát hiện ra trong không gian. Vậy thì câu hỏi lớn nhất hay bí ẩn cốt lõi ở đây là gì? Làm thế nào mà một xác chết của vì sao lại có thể di chuyển với một tốc độ điên rồ như vậy? Kiểu lực lượng khủng khiếp nào trong tự nhiên mới đủ sức cầm một khối vật chất khổng lồ ném đi với vận tốc không tưởng đó? Chà, đây chính xác là câu đố làm đau đầu các nhà thiên văn học bấy lâu nay, và nó đã mở ra một cuộc săn lùng những manh mối ẩn giấu giữa các vì sao. Chắc chắn rồi, để phá án, chúng ta phải hiểu rõ kẻ tình nghi của mình là ai đã. Ở đây, chúng ta đang nói về một sao xung hay sao neutron phát xạ. Khi một ngôi sao khổng lồ cháy hết nhiên liệu ở cuối đời, nó không hề tắt ngúm đi một cách lặng lẽ đâu. Phần lõi của nó sẽ sụp đổ, tạo thành một tàn dư siêu đặc. Khối lượng của nó vô cùng lớn, nhưng lại bị nén chặt vào một không gian bé tí ti hon. Có thể nói, đây là một ngôi sao kiên quyết từ chối việc chìm vào bóng tối một cách ngoan ngoãn. Được rồi, giờ hãy cùng nhau dựng lại hiện trường của vụ án vũ trụ này nhé. Hãy xem một cái chết bùng nổ diễn ra từng bước như thế nào. Đầu tiên, một ngôi sao khổng lồ trút hơi thở cuối cùng. Ngay sau đó, một vụ nổ siêu tân tinh thắp sáng cả một góc vũ trụ, hất văng một lượng vật chất khổng lồ ra xung quanh. Ngay trong cái khoảnh khắc hỗn loạn tột độ đó, phần lõi của nó sụp đổ lại thành một sao neutron. Và bước cuối cùng, phần lõi này bị đẩy văng ra ngoài một cách cực kỳ bạo lực vào không gian sâu thẳm, lạnh ngắt. Đó chính là nguồn gốc ra đời của viên đạn tốc độ cao mà chúng ta đang theo dõi. Cụ thể hơn thì, hiện trường của vụ nổ này là một tàn dư siêu tân tinh mang cái tên mã khá phức tạp, G29.2-0.6. Khoảng cách từ trái đất đến đó là bao xa? Vâng, một con số khổng lồ, 20.000 năm ánh sáng. Mọi người cứ tưởng tượng nó xa đến mức ánh sáng đi từ đó phải mất 2 vạn năm mới chạm tới mắt chúng ta. Nhưng mà, dù xa xôi như vậy, tàn dư rực rỡ của nó vẫn để lại những dấu vết cực kỳ rõ nét, đủ để các nhà khoa học của chúng ta có thể soi xét và đo lường. Và tất nhiên, vụ án nào cũng cần có thám tử. Những người trực tiếp thụ lý hồ sơ lệnh này là các chuyên gia hàng đầu từ Trung tâm Vật lý Thiên văn Harvard và Smithsonian. Chỉ có điều, công cụ phá án của họ không phải là kính lúp hay băng dính lấy dấu vân tay, mà là những dữ liệu cực kỳ phức tạp được thu về từ đài quan sát tia X Chandra. Bằng cách sử dụng một trong những thiết bị quan sát mạnh mẽ nhất từng được con người chế tạo, họ đã âm thầm theo dõi đường đi nước bước của ngôi sao chết này trong suốt một thời gian rất dài. Chặng đường theo dấu nghi phạm này thực ra đã kéo dài tròn một thập kỷ. Bộ dữ liệu đầu tiên được họ thu thập là vào năm 2006. 10 năm sau, đến năm 2016, bộ dữ liệu thứ hai được ghi nhận. Và khi họ đặt hai bức tranh này cạnh nhau, phân tích sự thay đổi vị trí của ngôi sao qua thời gian thì một sự thật gây sốc lộ ra. Ngôi sao này thực chất đang di chuyển nhanh hơn tới 30% so với tất cả những gì mà giới khoa học từng tính toán. Vậy thì con số 30% đó nói lên điều gì? Điểm mấu chốt ở đây là việc nó bay nhanh hơn, đó hoàn toàn viết lại lịch sử của chính vụ nổ này. Ban đầu người ta cứ đinh ninh rằng vụ nổ siêu tân tinh đó đã xảy ra cách đây chừng 3.000 năm. Nhưng mà khoan đã, nếu nó bay nhanh hơn dự kiến nhiều đến vậy, thì thời gian để nó đi từ tâm vụ nổ tới vị trí hiện tại chắc chắn phải ngắn hơn hẳn đúng không? Lắp ghép lại, phát hiện này khẳng định vụ nổ đó thực chất mới chỉ xảy ra cách đây tầm 2.000 năm thôi. Chà, khi những dữ liệu mới này được đưa ra, một câu hỏi khổng lồ lập tức nảy lên trong đầu các nhà nghiên cứu. Động cơ vũ trụ nào đã được châm ngòi ở đây? Phải là một cơ chế vật lý kỳ lạ nào đó bên trong tâm của vụ nổ siêu tân tinh mới có thể tạo ra được một lực đẩy không tưởng, giúp cái lõi sao nặng trịch đó vọt đi với tốc độ điên rồ 612 km/một giây. Các nhà khoa học bắt đầu gom góp mọi bằng chứng lại và rút gọn xuống còn 2 kịch bản chính. Giả thuyết thứ nhất cho rằng bản thân vụ nổ siêu tân tinh ngay từ giây phút đầu tiên đã không hề cân xứng, kiểu như nó nổ lệch về một bên và hất văng phần lõi về hướng ngược lại. Nhưng giả thuyết thứ hai, và cũng là giả thuyết mà nhiều người gật gù đồng ý hơn, lại lập luận rằng chính những mảnh vỡ, khói bụi bị văng ra từ vụ nổ đã hoạt động giống như một lực đẩy khổng lồ, trực tiếp tống khứ cái lõi ngôi sao đi. Mọi người có thể thắc mắc tại sao giả thuyết thứ hai lại được ưu ái đến vậy đúng không? Đơn giản thôi.
Để một vật thể có thể xé toạc và thoát khỏi lực hấp dẫn khổng lồ của cả một thiên hà, nó cần một nguồn năng lượng phải nói là vĩ đại. Ý tưởng về việc lõi sao bị đẩy đi bởi chính động lượng của các mảnh vỡ, cứ hình dung nó giống y hệt như cơ chế của một tên lửa phản lực khổng lồ vậy, là lời giải thích hợp lý nhất. Nó ăn khớp một cách hoàn hảo với những số liệu thực tế mà chúng ta quan sát được. Nhưng mọi chuyện không dừng lại ở việc tìm ra cơ chế lực đẩy. Ngược lại, lời giải này lại vô tình mở toang cánh cửa dẫn chúng ta đến những câu hỏi sâu sắc hơn, lớn lao hơn và thành thật mà nói là đáng sợ hơn rất nhiều. Thử nghĩ xem, nếu một vụ nổ có sức mạnh kinh hoàng tới mức hất tung một vật thể siêu đặc, siêu nặng ra khỏi lực kéo của cả dải ngân hà, thì chúng ta buộc phải tự hỏi, không gian tối tăm lạnh lẽo ngoài kia còn che giấu những điều gì khác nữa? Giống như câu nói này đã tóm gọn, chúng ta mới chỉ bắt đầu hé mở được một góc siêu nhỏ bé của bức tranh vũ trụ vĩ đại này thôi. Nếu một xác chết của vì sao có thể bị ném đi như một viên đạn đi lạc giữa không gian, thì nhân loại buộc phải đối mặt với thực tế là vẫn còn vô số thế lực chưa được biết đến đang rình rập ngoài kia. Những bí ẩn đó có thể cực kỳ thú vị, nhưng cũng có thể sẽ lật đổ hoàn toàn mọi hiểu biết hiện tại của chúng ta. Vậy, liệu chúng ta đã sẵn sàng cho những gì đang lao đến từ bóng tối chưa? Cảm ơn mọi người đã cùng tôi khám phá chủ đề cực kỳ hấp dẫn ngày hôm nay. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều!